Thứ nhất, chúng ta có thể kể qua về biên dịch. Nếu các bạn chưa hiểu về cái cách dịch viết, tức là dịch từ tiếng Anh qua tiếng Việt theo kiểu có suy nghĩ, có tư duy, có tham khảo, thì các bạn nên học lớp này. Đây là lớp học loại hình phổ thông, có nghĩa là các bạn có thể học online hoặc offline. Mà hiện tại lớp online đang được nhiều bạn ưa chuộng, ở chỗ là một tuần 2 tiếng đồng hồ các bạn lên học online với tôi và giao tiếp với tôi, tương tác ở trên những cái phương tiện đó là gì thì tùy theo thời điểm chúng ta sẽ có, ví dụ như là Zoom hay là có thể là một cái phương tiện như Skype hay là cái gì đó, hoặc là trong tương lai nó có gì nữa mình chưa rõ nhé, nhưng mà chắc chắn mình sẽ on top of the technology, ok, tức là mình phải theo đuổi những cái technology, những công nghệ mới để mà thực hành cái lớp học này. Trong đó các bạn sẽ học những đề mục rất là cụ thể về dịch viết, làm sao để dịch tốt hơn, làm sao để dịch hay hơn, làm sao để dịch cho đúng văn phong các thứ. Và lớp học này rất thú vị bởi vì mọi người sẽ có cơ hội trao đổi với nhau, với tôi. Cái tiếp là lớp nền tảng phiên dịch, Interpreting Foundation. Thì như tên gọi của nó, Foundation có nghĩa là những cái nền tảng giúp cho bạn có thể từ nền tảng vững chắc đó thì mình mới triển khai những cái kỹ năng của mình được. Thì những cái nền tảng đó bao gồm những gì? Là ngôn ngữ đầu vào, ngôn ngữ tiếng Việt, ngôn ngữ tiếng Anh và các hoàn cảnh sử dụng ngôn ngữ như thế nào. Cái cách nói, chẳng hạn như tôi đã nói với các bạn ở đây, và cách nói trên một diễn đàn, cách nói trong cabin, cách sử dụng ngôn ngữ, giọng nói như thế nào cho phù hợp với một cái đề tài cụ thể, một đám đông cụ thể hay là một người cụ thể. Alright, đó là Interpreting Foundation. Lớp này là rất là quan trọng. Nhiều người đi dịch rồi nhưng mà vẫn không lào thông được cái này. Họ lập những cái lỗi lầm rất là cơ bản về cái cách dùng giọng nói. Có những giọng nói mà các bạn nghe nó không có được êm tai. Có những giọng nói mà có vẻ rất là lúc nào cũng cáu bẳn, khó chịu với ai đó chẳng hạn. Thì làm sao có thể chinh phục được người nghe bây giờ? Đây chính là cái điều mà lớp Interpreting Foundation IF mà tôi sẽ đề ra cho các bạn. Lớp kế tiếp đó là lớp kỹ thuật, Interpreting Techniques. Như tôi nói hồi nãy lúc mà giới thiệu ban đầu, thì Techniques là những cái kỹ thuật, nó khác với Technology nha. Techniques là kỹ thuật mà chúng ta phải lào thông, công nghệ là phần để bổ trợ cho nó. Kỹ thuật bao gồm những gì? Kỹ thuật ở đây là cái cách dịch một cái câu. Ví dụ như có những tình huống mà chúng ta buộc phải dịch câu ngắn, có những tình huống buộc phải đợi người nói xong mới dịch câu dài, có những tình huống buộc phải nói đi 2-3 phút mới tóm ý lại, hay là có những tình huống dịch cho phát biểu của lãnh đạo thì nó khác, dịch cho phát biểu của một người đang phát biểu không có giấy tờ thì lại khác. Chúng ta phải hiểu rằng mình đang công tác cho cái gì, kỹ thuật gì là phù hợp nha, và kiểu như người đó như thế nào nữa mới chọn cái giải pháp đó nha. Ở đây là nó rất thú vị ở chỗ các bạn vào lớp sẽ thấy rõ những cái điều đó nó thể hiện. Và sau khi mình đã lào thông được về foundation, tức là nền tảng, cái tiếp là techniques là kỹ thuật, mình sẽ tới một cái phần là kỹ thuật đó để dùng làm gì? Để perform, tức là để thể hiện mình là ai. Thì lúc mà ở lớp Interpreting Performance thì tôi đã khá là chắc chắn là các bạn lào thông hai lớp kỹ thuật kia và mình sẽ áp dụng vào trong chuyện performance. Tôi có thể cụ thể nè, chúng ta học để làm gì? Học rốt cuộc để perform ở đâu đó. Ví dụ các bạn không đi dịch đi thì các bạn dùng kỹ năng đó trong một cái phiên họp để trình bày, cũng là một cách để mình áp dụng rồi đó. Rồi nếu bạn làm phiên dịch thì các bạn sẽ áp dụng đó vào đâu? Hội thảo nó khác, một cái hội nghị nó khác, một cái cuộc mà đàm thảo bàn tròn thì nó hơi khác một chút, và training thì nó khác, nó mang tính hơi giảng dạy một tí, hay là cặp tra chỉ việc, tutoring gì đấy, hay là mình dẫn xuống đi thăm nhà máy thì lại là một kỹ thuật khác nữa. Do đó là những cái tình huống công tác thì được thể hiện trong cái lớp IP, tức là Interpreting Performance, thể hiện mình trong những tình huống dịch cụ thể. Theo sau lớp IP Performance, trong đó chúng ta thể hiện mình trong những hoàn cảnh cụ thể để phiên dịch cho tốt nhất, thì chúng ta sẽ có một cái lớp gọi là IE, tức là Interpreting Excellence. Ở trình độ này tôi muốn nhấn mạnh chữ Excellence. Chúng ta là một người dịch đã nắm hết kỹ thuật, nắm hết những hoàn cảnh công tác, và chúng ta thoải mái thể hiện ở cách là mình sẽ vươn tới cái tầm Excellence, là tầm dịch cho đẹp, cho hay, dịch cho nó chỉnh chu. Như vậy thì mình mới nâng cao giá trị của mình được đối với khách hàng, và nâng cao giá trị cảm thấy là có sự thỏa mãn về cá nhân, tức là self-satisfaction nhá. Lớp này nó sẽ là một cái lớp nâng cao của Interpreting Performance, và tôi rất là mong đợi các bạn sẽ đi hết con đường này tới tạm gọi đây là chấm dứt của consecutive interpreting, tức là dịch theo từng câu, từng đoạn, tạm gọi là dịch lần lượt các bạn nha, consecutive nha. Và kế tiếp, nếu bạn nào muốn đẩy mạnh trình độ mình lên một bước nữa thì tôi sẽ giới thiệu một lớp, đó là IM, Interpreting Mastery.
Mastery là làm chủ. Chúng ta hoàn toàn thoải mái khi công tác là hoàn cảnh nó là ngồi kế bên dịch cho một người, hay là dịch cho một phiên họp cao cấp, hay dịch cho một diễn đàn, hay là dịch cabin. Mastery này là lớp dịch cabin. Sau khi các bạn đã hoàn thành được cái consecutive thì bạn sẽ tiến tới dịch cabin, dịch song song với booth, có thiết bị, có kỹ thuật, có công nghệ giúp các bạn luôn. Và đặc biệt các bạn chính là con người các bạn có sẵn sàng đi có đoạn đường này và sẵn sàng rèn luyện mình trong những kỹ năng khó khăn này hay không? Nó khó nhưng không phải là không thực hiện được, bởi vì có nhiều người đã làm được ở mức độ nào thôi. Do đó tôi muốn những người học viên của tôi sẽ nắm bắt được và thực hiện được, để chúng ta cùng nhau nâng tầm bản thân, để làm cho giới phiên dịch Việt Nam có thể tự hào hơn nữa. Bởi vì you are the change you want to see in the world. Tức là theo cái loạt lớp về consecutive và simultaneous, tức là dịch lần lượt về dịch cabin xong rồi, tới lớp I am, tức là interpreting mastery, thì các bạn sẽ hỏi là có một cái gói nào toàn bộ những lớp này không, để mà lấy được toàn bộ kiến thức của các lớp này cộng với sự gọi là tailor, tức là dành riêng cho từng người một. Ví dụ như bạn bận vào giờ đó bạn không học được, bạn muốn có một khóa biểu riêng cho mình, hay là một cái kỹ năng nào đó đào sâu hơn cho mình mà trong lớp thì các bạn không thể đào sâu theo kiểu mình muốn, thì tôi sẽ trả lời là có một lớp, đó là lớp coaching one-one. Coaching này có thể là trong 6 tháng, có thể trong 1 năm, tùy theo các bạn đang ở đâu. Các bạn sẽ trải qua một cái buổi phỏng vấn đầu vào với tôi, và sau đó mình sẽ xác định là bắt đầu từ đâu, mục tiêu là gì, thời gian như thế nào, ngữ liệu là gì. Và chắc chắn bạn luôn luôn sẽ được cập nhật tài liệu mới nhất, bởi những tài liệu mà tôi đang làm đều là những tài liệu mà chắc chắn là đang cập nhật tình hình. Ngoài ra một cái bonus nè, điểm cộng rất lớn ở đây nè, khi bạn chọn coaching one-one thì đương nhiên bạn được học trong 1 năm đó, các bạn được thoải mái tham dự một lớp học của tất cả các lớp đang diễn ra, dù là lớp online hay lớp offline. Nghe thú vị ha? Alright. Những cái điểm về nghề nghiệp thì các bạn mong là có một cái opening cho mình vào trong một nghề nghiệp. Thì nếu bạn thật sự yêu nghề, thật sự giỏi, thì luôn luôn sẽ có một cánh cửa mở ra, và cánh cửa đó bắt đầu từ lớp học này. Tức là khi bạn là học viên giỏi và xuất sắc, đương nhiên các bạn sẽ được ưu tiên chọn lựa khi công ty AKT có những công tác nào cần. Tôi tin rằng nãy giờ các bạn đã xem video đến đây và hứng thú lắm mới xem đến đây, đúng không? Thì lộ trình này hy vọng là sẽ làm việc tốt với các bạn. Tôi nhắc lại một chút xíu này ha. Có 2 lớp biên dịch là biên dịch online và offline. Kế tiếp là bạn nên học những lớp consecutive, tức là biên dịch lần lượt. Trong đó có IF, tức là Interpreting Foundation. Thứ hai là IT, tức là Interpreting Techniques. Thứ ba là IP, tức là Interpreting Performance. Và thứ tư đó là IE, là Interpreting Excellence. Rồi thứ 5 của trong cái này là một lớp khác, đó là Simultaneous Interpretation, đó là lớp IM, tức là Interpreting Mastery, dịch cabin. Và nếu các bạn cảm thấy muốn học một gói thì có Coaching one-one. Ok. Cảm ơn các bạn đã xem video. Và như một câu nói nổi tiếng của tiếng Anh, a plan without action is just a dream. Nếu mà bạn có một cái kế hoạch rồi mà không có hành động thì các bạn chỉ mơ thôi. Các bạn đang mơ thì người khác sẽ nỗ lực và họ sẽ vượt qua mình. Cho nên tôi mong rằng các bạn sẽ có hành động nhé. Và hành động đó sẽ giúp các bạn gặp tôi trong lớp, trong khóa học online và tại các khóa học offline của công ty AKT, phiên dịch viên.com. See you there.